quý vị và các bạn tiếp tục quay trở lại với kênh Thanh MC Channel. Song Joong Ki xuất hiện bên cạnh nhân vật đặc biệt giữa tin đồn với Song Hye Kyo tái hợp Hun Bin. Nam diễn viên Song Joong Ki khiến nhiều người hâm mộ bất ngờ khi xuất hiện cùng Jang Woo Won, nam diễn viên phụ trong Crash Landing on You. Gần đây, History D và C, công ty quản lý của Song Joong Ki đã đăng lên trang Instagram chính thức của công ty hình ảnh mới. Trong bức ảnh, bạn có thể thấy nam diễn viên hậu duệ mặt trời xuất hiện với mái tóc ngắn. Anh cười rạng rỡ trước ống kính máy ảnh. Có vẻ như sau thời gian tự cô lập, Song Hye Kyo trông mũm mĩm hơn nhiều so với trước đây. Đáng chú ý là bức ảnh còn có sự xuất hiện của Jang Woo Won, nam chính trong Crash Landing on You. Trên thực tế, Kyo Won đã ký hợp đồng độc quyền với History D và C vào tháng 4.